Chào mừng mọi người đã đến với bản tin nhanh của Cryptolitvn ngày hôm nay. Đây là Cryptolitvn và bạn đang nghe đọc báo cùng Cryptolit mỗi ngày. Bitcoin, tâm lý thị trường có lo sợ hay không? Đây là bức tranh toàn cảnh thực sự. Thị trường đang ở trong tình trạng đổ máu và nhiều nhà đầu tư mới có thể sẽ hoảng sợ khi họ quyết định xem nên giữ chặt hay cắt lỗ và bảo lãnh. Tuy nhiên, người sáng lập Mastery, Ryan Selkis đã lên Twitter để đưa ra triển vọng của mình về bức tranh toàn cảnh hơn dựa trên luận văn tiền điện tử của anh ấy cho năm 2022. Mặc dù trong lĩnh vực này có xu hướng đề cập đến bong bóng tiền điện tử để so sánh nó với bong bóng.com, nhà nghiên cứu của Mastery nói rằng bong bóng tiền điện tử không bằng bong bóng.com về vốn hóa thị trường. Hơn nữa, anh ấy nói thêm rằng Bitcoin thậm chí không phải là Web 3. Mặc dù vậy, không có quá nhiều lý do để thất vọng. Theo Selkis, mức độ tăng trưởng khổng lồ sắp đến và sự cần thiết có thể thúc đẩy sự đổi mới. Anh ấy đã tweet, năm ngoái, có những thách thức rõ ràng về quy mô khi DeFi và NFT bùng nổ. Điều đó dẫn đến những chuyển động lớn trong L1S. Thêm vào đó, Selkis nhấn mạnh sự cần thiết phải đầu tư vào không chỉ tiền điện tử mà còn cả cơ sở hạ tầng giúp nó phát triển. Anh ấy cho rằng, chúng ta đang ở thời đại multi-chain, thời đại đa chuỗi. NFT sẽ tăng lên 100 lần trong 10 năm, DeFi sẽ bằng tài chính toàn cầu trong 10 năm, đầu tư vào các chuỗi cầu nối xuyên chuỗi, ví ID, công cụ quản trị. Trên thực tế, Selkis cũng dự đoán độ cao mà các tài sản tiền điện tử khác nhau có thể mở rộng quy mô nếu có đủ thời gian. Người sáng lập Mastery đã sử dụng những phát hiện này để đặt câu hỏi tại sao các nhà đầu tư lại lo lắng về điều kiện thị trường hiện tại. Ở đây, điều đáng chú ý là Selkis cũng khuyên không có đòn bẩy, dự trữ cho các loại thuế không bao giờ sót. Tuy nhiên, thị trường vẫn ở trong trạng thái vô cùng lo sợ. Một bên bờ Đại Tây Dương, những người nắm giữ tiền điện tử đang lo lắng về việc Cục Dự trữ Liên bang tăng lãi suất tiềm năng có thể ảnh hưởng như thế nào đến vị thế của họ trong thời gian dài. Ở phía bên kia, bạo lực bùng phát ở Kazakhstan và các vấn đề năng lượng đã ảnh hưởng nặng nề đến trạng thái tinh thần của cả những người khai thác Bitcoin và nhà đầu tư. Bitcoin có thể giảm và các nhà đầu tư có thể cảm thấy như thế giới sắp kết thúc. Tuy nhiên, báo cáo dành cho các nhà phát triển của Electric Capital cho năm 2021 nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thu nhỏ. Báo cáo lưu ý rằng vào năm 2021, hơn 34.000 nhà phát triển mới đã đóng góp mã cho các dự án nguồn mở. Về Bitcoin, báo cáo đã nêu Bitcoin có hơn 100 nhà phát triển mới tham gia vào hệ sinh thái của nó mỗi tháng. Bitcoin có trung bình hơn 600 nhà phát triển hoạt động hàng tháng vào tháng 12 năm 2021. Về bản chất, có rất nhiều lý do để hy vọng vào Bitcoin. Và đó là tất cả bản tin nóng của ngày hôm nay. Đọc báo mỗi ngày cùng Cryptolitvn, nâng cao kiến thức crypto. Xin chào và hẹn gặp lại!